Phương Mãnh rút từ sau thắt lưng ra một chiếc bao đồ chơi kiểu 67. Bên trong cài một món hàng nóng kiểu 54 và 2 hộp linh kiện kiểu 51 đi kèm. Món đồ này em cứ giữ lấy mà dùng. Vốn dĩ định tìm cho em món đồ chơi kiểu 65. Cái đó nhỏ gọn và tinh tế hơn một chút. Chỉ là món đó vừa mới định hình được vài năm, vẫn chưa bắt đầu sản xuất hàng loạt. Tự tiện lấy ra em là sẽ gây rắc rối. Đành dùng tạm cái này để đối phó vậy. Ông anh chiều em gái thì tôi hiểu, nhưng cũng không cần đưa thẳng đồ chơi cho em ấy đâu. Thời buổi này, số lượng hàng nóng và linh kiện ở các đơn vị đều cực kỳ khan hiếm. Một chuyên gia phác họa của công an huyện như chúng ta mà lại được trang bị hẳn một món đồ chơi 54, nói ra có phải là hơi quá xa xỉ không? Đến đại thư ký văn phòng chính ủy huyện như tôi còn chưa có tư cách được cấp đồ chơi đây này. Cái này thì ông không hiểu rồi. Ngành phác họa tội phạm này khởi nguồn từ nước ngoài. Trong nước mình đối với kỹ năng này vẫn còn đang trong giai đoạn tìm tòi. Cả hệ thống công an trên toàn quốc cộng lại tìm được 5 chuyên gia phác họa chuyên nghiệp là tốt lắm rồi. Tối qua tôi đã liên lạc với phía trung ương để nộp hồ sơ của Nặc Nặc lên trên. Một chuyên gia phác họa như Nặc Nặc chính là nhân tài mà ngành chúng ta đang cần nhất. Cấp trên đã đặt cách phê duyệt ngay. Sáng nay vừa mới nhận được phản hồi. Hiện tại bề ngoài Nặc Nặc là chuyên gia phác họa của công an huyện Phúc Tinh, nhưng thực chất lại là đặc phái viên của đội hành động đặc biệt. Đi kèm với quyết định đó còn có cả đơn xin cấp đồ chơi của em ấy. Dù sao thì nhân tài hiếm có cũng cần được bảo vệ. Tôi làm việc sống chết với ông. Theo ông chạy vậy suốt 2 vụ án rồi. Tại sao tôi vẫn chỉ là một nhân viên thời vụ hả? Với lại ông thành thật nói cho tôi biết đi, sếp tổng của ông có phải không? Người nhà họ Phương các ông sao làm việc gì cũng thiếu đức như vậy chứ? Đúng là bắt tranh bỏ vỏ. Các ông chơi quá giỏi rồi. Ông tránh xa tôi ra chút. Hai gã đàn ông mà cứ lôi kéo cái gì thế? Phần thưởng lần trước đừng bảo là không đưa cho cậu nhé. Là cậu nói chỉ muốn tiền và tem phiếu mà. Chẳng phải tại tôi nghĩ dù sao cũng bị ném đến cái huyện nhỏ rách nát đó rồi thì cứ nằm yên mặc kệ đời thôi. Cuộc đời làm kiếp cá mặn thôi. Tiền và tem phiếu dĩ nhiên là quan trọng nhất rồi. Chúng ta đừng thèm để ý hắn, suốt ngày chỉ biết làm bộ làm tịch. Buổi tối tôi đến đón cậu. Đồ chơi nhất định phải mang theo bên người. Biết rồi, yên tâm đi. Bách Nặc cúi đầu kiểm tra lại đồ chơi một lượt, cuối cùng treo bao đựng vào thắt lưng, cài ở phía sau lưng. Ở phía bên kia, An vẫn đang tủi thân lôi kéo Lưu Á Nam than thở. Đều là những đứa trẻ lớn lên trong đại viện, đứa nào mà chẳng thích đao kiếm đồ chơi gậy gộc. Trước đây ở huyện tôi chỉ là nhân viên văn phòng, cơ bản là không có cơ hội được cấp đồ chơi. Bây giờ khó khăn lắm mới có cơ hội. Tại sao mỗi mình tôi là không có chứ? Thôi đi đừng gào nữa. Đây, lúc đi tôi đã đăng ký cho cậu rồi. Bố tôi và bí thư Lê đều đã ký tên rồi. Sau này đây là đồ chơi của cậu. Cậu đăng ký lúc nào thế? Sao tôi không biết nhỉ? À Nam cậu tốt quá đi mất. Thôi đi, cậu thì biết được cái gì? He. Bảo hai đứa này không phải anh em ruột chắc chẳng ai tin. 4 người Bạch Nặc vừa mới bàn xong chuyện được vài phút, đội trưởng Lý cầm theo một túi giấy bước vào trong. Ngại quá, để mọi người phải đợi lâu. Không sao, biết dạo này mọi người đều bận. Chúng tôi hiểu mà. Đội trưởng Lý thở phào nhẹ nhõm, vội vàng bày tài liệu lên bàn. Xem cái trí nhớ của tôi này, suýt nữa thì quên chuyện quan trọng nhất. Đồng chí nhỏ này chính là người được công an huyện đặc cách mời. Họa sĩ phác họa phải không? Xem tôi làm việc này. Đến đây cũng lâu như vậy rồi, tôi lại quen mắt chưa giới thiệu với đội trưởng Lý rồi. Đây là thư ký An và đội trưởng Phương. Đội trưởng Lý chắc cũng chẳng lạ gì họ. Mọi người đều là chỗ quen biết cả, nên chắc không cần tôi giới thiệu thêm đâu nhỉ. Đội trưởng Lý, để tôi giới thiệu với anh đồng chí Bạch Nặc này. Đây, cô ấy là chuyên gia phác họa được công an huyện đặc cách mời về. Bức chân dung lần trước chính là do đồng chí Bạch vẽ đấy. Đồng chí này trẻ tuổi quá nhỉ. Chào đồng chí Bạch. Chào đội trưởng Lý. Cảm ơn đồng chí Bạch đã bớt chút thời gian ghé qua, hỗ trợ kỹ thuật cho đơn vị chúng tôi, còn cả vụ án lần trước nữa. Nếu không nhờ có bức phác họa của đồng chí Bạch cung cấp cho chúng tôi manh mối quan trọng, thì có khi chúng tôi đã để là kẻ xấu rồi. Đội trưởng Lý khách sáo quá, hỗ trợ đơn vị anh em là nghĩa vụ của chúng tôi mà. Ha, đồng chí nhỏ hào sảng lắm. Lần này lại phải nhờ đồng chí giúp đỡ nhiều rồi. Được rồi, không nói vòng vo nữa. Cô xem qua đống tài liệu này đi. Tôi sẽ giới thiệu sơ qua về vụ án này. 1 tháng trước, phố chúng tôi nhận được tin báo, tại một khe núi ở ngoại ông phía tây thành phố Khai Nguyên đã phát hiện ra vài thứ kỳ lạ. Qua giám định pháp y, đống vật chứng đó bao gồm 3 hộp sọ, 3 đoạn cánh tay cùng một ít xương chân và thân mình. Cánh tay không có ngón, xương chân cũng không thuộc về cùng một người. Quan trọng nhất là tất cả các phần thi thể và hộp sọ đều bị tác động nhiệt mạnh, đã không còn nhìn rõ diện mạo. Sơ bộ xác định có 3 người đã đăng xuất. Lúc còn sống họ đã bị tẩm xăng, sau khi bị hỏa thiêu đến đăng xuất mới bị xử lý chia nhỏ. Chúng tôi đã rà soát cả thành phố, bao gồm cả các huyện lân cận, và các đội sản xuất đều đã cử người đi điều tra xác minh.
nhưng không phát hiện dấu hiệu có người mất tích. Đồn công an các nơi cũng không nhận được đơn báo mất tích nào. Đã tròn 1 tháng rồi, vụ án này vẫn chưa tìm được hướng giải quyết. Hiện tại điều duy nhất chúng tôi có thể nghĩ tới là xem phía cô có cách nào không để phác họa lại hình dáng ban đầu của 3 gương mặt đó. Chờ một lát. Bạch Nặc cầm lấy những bức ảnh trên bàn. Phía công an thành phố toàn dùng ảnh đen trắng. Độ phân giải thực sự rất kém. Những phần thi thể và 3 gương mặt trong ảnh đều đen thui một mảng. Thật ngại quá, điều kiện ở phân cục chúng tôi không được tốt. Tạm thời vẫn chưa xin được phim màu. Không sao, nghèo chút cũng tốt. Ít nhất còn có thể chứng minh các anh còn có cơ hội để than nghèo với cấp trên. Cậu nói linh tinh gì vậy? Không biết an ủi thì có thể im lặng mỉm cười mà. Tôi nói sai chỗ nào chứ vả lại tôi có đang an ủi đâu. Tôi đang khen phân cục của họ mà. Ý của đồng chí Bạch là nước ta hiện nay nhìn chung đều nghèo. Tài nguyên cấp trên nắm giữ chỉ có bấy nhiêu, đôi khi phải học cách than nghèo kẻ khổ đúng lúc. Đừng quan tâm phương pháp này thế nào, lấy được đồ mới là thật. Có công cụ phá án tốt hơn thì việc triển khai công việc sắp tới mới có thể được hỗ trợ tốt nhất. Đặc biệt là những bộ phận đặc thù như đại đội hình sự. Các anh có công cụ phá án tốt mới có thể nâng cao hiệu suất làm việc. Trong việc trấn áp tội phạm và đòi lại công bằng cho người dân đều có thể giúp ích nhiều hơn. Cái tên này từ khi nào mà biết ăn nói thế nhỉ? Không phải cậu ta luôn cho rằng ai khỏe hơn thì người đó là đại ca sao? Tôi hiểu rồi, hóa ra còn có thể làm vậy. Lát nữa tôi sẽ đi tìm cục trưởng, bảo ông ấy sang tổng cục than vãn, nhất định phải đòi được phim màu về cho đại đội hình sự chúng ta. Biết ngay mà, hễ là người bình thường gặp phải Bạch Nặc và Phương Mãnh đều sẽ trở nên bất thường. Bao nhiêu năm qua tôi đã chịu khổ, sao tôi lại có thể quên được cơ chứ? Mọi chuyện sao lại thành ra thế này? Còn nữa, cục công an huyện mình hình như cũng không có phim màu đâu. Hay là để bố tôi cũng đi theo khóc một chút nhỉ? Nhưng mà cái đó, hay là chúng ta tiếp tục đi? Cũng không cần phiền phức như vậy đâu. Đại khái vụ án này tôi đã nắm rõ rồi. Đội trưởng Lý xem lúc nào tiện dẫn tôi đi xem 3 phần đó luôn đi. Muốn khôi phục diện mạo của họ thì vẫn phải tiếp xúc với vật thật mới được. Được, không thành vấn đề. Vậy giờ chúng ta qua đó luôn đi đội trưởng Lý. Tôi và Phương Mãnh chỉ là người được bí thư phải tới để bảo vệ an toàn cho đồng chí Bạch thôi. Đồng chí Bạch dù sao cũng là nhân tài đặc biệt được huyện chúng tôi mời về. Bí thư Lê và cục trưởng Lưu đều lo lắng dọc đường xảy ra chuyện ngoài ý muốn, nhưng tôi và Phương Mãnh lại không nhận được thông báo hỗ trợ phá án nên không tiện tiếp xúc với những chứng cứ quan trọng của vụ này. Vì vậy chúng tôi sẽ không vào trong đâu. Còn về an toàn của đồng chí Bạch ở bên này phải nhờ đội trưởng Lý để tâm giúp đỡ nhiều rồi. Đợi lát nữa bận xong chúng tôi sẽ lại qua đón người. Đúng vậy, lúc đi bí thư Tạ còn dặn dò vài chuyện khác nữa. Chúng tôi không ở đây làm phiền đội trưởng Lý làm việc đâu. Đợi đến tối chúng tôi sẽ lại tới đón người. Không vấn đề gì, hai vị cứ đi lo công việc trước đi. Đồng chí Bạch đã được mời tới hỗ trợ thì dù là chuyện an toàn hay ăn uống, phân cục chúng tôi đảm bảo sẽ sắp xếp ổn thỏa hết. Cứ yên tâm nhé. Vậy thì làm phiền mọi người. Phương Mãnh liếc nhìn Bạch Nặc một cái, sau đó cùng An Vận quay người rời đi. Sau khi hai người họ đi rồi, đội trưởng Lý vội dẫn Bạch Nặc và Lưu Á Nam cùng đi sang phòng pháp y bên cạnh. Pháp y Khâu, đây là họa sĩ phác họa đặc biệt được mời đến để hỗ trợ kỹ thuật từ công an huyện Phúc Tinh. Đồng chí Bạch Nặc, đây là bên công an huyện Phúc Tinh. Đại đội trưởng đại đội hình sự, đồng chí cảnh sát Lưu Á Nam giới thiệu với hai vị. Đây là bác sĩ Khâu của khóa pháp y chúng tôi, cũng là trưởng khóa pháp y của phân cục chúng tôi. Hai đồng chí đi đường vất vả rồi, cảm ơn anh. Hai vị có thể tới hỗ trợ kỹ thuật cho vụ án này. Tiếp theo có yêu cầu gì cứ việc đề xuất, chúng tôi nhất định sẽ tìm cách đáp ứng. Đồng chí khách khí quá, cùng là đồng nghiệp trong ngành cả. Phục vụ nhân dân là việc chúng tôi nên làm. Tôi biết mọi người đều đang vội, nên chúng ta không nói lòng vòng nữa. Đưa tôi đi xem mấy cái đầu và chi thể đó đi. Vậy thì tốt quá. Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Nếu không phải vì không được làm hỏng vật chứng, tôi đã muốn trang điểm lại cho 3 cái đầu đó một chút, rồi mới tiếp đón hai vị. Đến đây, chính là 3 cái đầu này. Bạch Nặc bước tới cúi người xuống, quan sát kỹ 3 cái thủ cấp đó. Thấp thoáng vẫn còn nhìn rõ ngũ quan, chỉ là do bị hỏa hoạn thiêu cháy, mô thịt trên da bị cò rút khô héo. Đôi mắt chỉ còn lại những hốc đen bị cháy rụi. Xương mũi và xương mày hiện lên rất rõ. Mức độ thiêu đốt này ước chừng chỉ kém lò hỏa táng một chút thôi. Lửa mà lớn thêm chút nữa, em là chẳng còn lại gì thật. Thế nào, có cách nào khôi phục diện mạo không? Việc này hiện tại vẫn chưa thể chắc chắn, nhưng tôi sẽ cố gắng hết sức. Xin hãy yên tâm, bây giờ tôi nói qua những việc tôi cần làm. Hai vị có thể bàn bạc xem có đồng ý không? Có lẽ còn cần hai vị xin phép cục trưởng. Không vấn đề gì, cô cứ nói đi. Là thế này, tôi đã xem qua tình trạng của 3 cái đầu này.
biểu bì da và các mô dưới da bị lửa thiêu đốt nghiêm trọng, đã xuất hiện tình trạng co rút nặng. Chỉ dựa vào thế này không thể vẽ lại hình dáng ban đầu, vì cơ mặt bị co rút quá mức, ảnh hưởng rất lớn đến diện mạo lúc còn sống. Bây giờ tôi buộc phải lấy từ trên đầu này. Tất cả các mô thịt đã hỏng, cạo sạch từng chút một, kiểm tra kỹ hơn các lớp cơ thịt bên trong, dựa vào cấu trúc cơ thịt và khung xương mặt, để khôi phục lại diện mạo của họ lúc chưa ra đi. 3 phần đầu này ngoài các mảnh thi thể khác ra, là vật chứng quan trọng nhất, nên nếu tôi bắt tay vào làm, hai vị chắc là cần phải làm đơn xin phép. Ngoài ra tôi cần phân cục cấp một bản cam kết miễn trách nhiệm. Chuyện này không vấn đề gì. Đồng chí Bạch chờ một lát, tôi đi tìm cục trưởng ngay đây. Bạch Nặc đi xem các phần thi thể khác trên bàn giải phẫu. Lúc trước nói là có 3 cánh tay, thực ra nhìn kỹ thì chỉ là 3 phần cẳng tay thôi. Đầu cổ tay không có bàn tay, bên trên có vết xước, nhìn giống vết từ dụng cụ. Ngoài ra còn 2 khúc xương ống chân, cũng không có bàn chân. Bên cạnh còn có một bộ xương vùng chậu và vài mảnh đá vụn. Những phần này cũng giống như 3 cái đầu kia, đều bị cháy đen thui, nhìn như mấy khúc củi khô. Bạch Nặc quan sát tỉ mỉ, càng nhìn càng thấy lạ. Đại đội trưởng Lý trước đó có nói, dựa vào số thi thể này thì chắc là có 3 nạn nhân. Nhưng mà pháp y khâu, khúc này hình như không phải xương chân, mà là xương cánh tay, nhưng có vẻ không khớp với 3 phần cẳng tay kia. Cái gì? 3 nạn nhân đã làm cả đội phát điên rồi. Thêm một người nữa chắc nổ não mất. Thêm một nạn nhân là thêm một gia đình tàn nát. Tôi cần một ít đất sét, ví dụ như đất sét của xưởng gốm, hoặc đất sét dính của xưởng giấy. Nếu khó tìm quá, dùng bùn vàng hoặc đất sét trắng cũng được. Thành phố Khai Nguyên mình không có xưởng gốm hay xưởng giấy, nhưng xưởng gạch ngói thì có một cái. Để tôi đi hỏi xem sao. Nếu không được tôi sẽ về quê tìm bùn vàng và đất sét trắng. Chuyện đó không khó. Vậy làm phiền đại đội trưởng Lý, cố gắng đưa cho tôi trước sáng mai. Đồng chí Bạch khách sáo quá, cô cứ yên tâm ở đây. Cần gì cứ bảo lão Khâu. Chúng tôi đi tìm đất sét ngay bây giờ. Bạch Nặc mượn áo blue trắng của pháp y Khâu rồi mặc vào, đeo đôi găng tay mới chuyên dụng của pháp y vào, lại mượn thêm bộ dụng cụ giải phẫu, bắt đầu làm việc. Chuyện này phải xử lý bao nhiêu cái đầu mới có thể thành thạo thế này chứ? Đồng chí Lưu, tiện cho tôi hỏi một chút về đồng chí Bạch, tuổi thật của cô ấy được không? Nặc Nặc năm nay 16 tuổi. Có chuyện gì sao? Hóa ra đúng là 16 tuổi thật. Không có gì, tôi chỉ thấy đồng chí Bạch tuổi còn nhỏ, không chỉ giỏi về hóa công, là gan cũng thật phi thường, khiến người ta phải nể phục. Bố mẹ của Nặc Nặc đều là liệt sĩ đã hy sinh trên chiến trường. Cả nhà đều là những người trung liệt, từ nhỏ đã lớn lên trong khu quân đội. Những năm trước chiến tranh liên miên, nó thường xuyên thấy các chú dì bị thương, gan dạ tự nhiên sẽ lớn hơn con gái nhà bình thường. Sau này theo tiền bối học vẽ, nghe nói chỉ khi tiếp xúc với nhiều người mới có thể vẽ ra muôn mặt nhân sinh, kể cả những thứ kinh dị, sống hay mất chắc cũng đều thấy qua không ít. Mấy cái đầu cháy đen này không làm khó được nó đâu. Hóa ra là như vậy. Phương pháp pháp y hiện nay đa số đều dựa vào kinh nghiệm và kiến thức từ sách vở để làm việc. Kỹ thuật nhiều mặt vẫn chưa thực sự chín muồi. Cách làm lọc xương xẻ thịt của Bạch Nặc đã cho khâu pháp y nguồn cảm hứng. Đồng chí Bạch, cô nói xem nếu tôi lọc sạch đống thi thể này, dựa vào xương cốt để đối chiếu lắp ghép thì có ổn không? Cách này rất hay. Sự phát triển xương của mỗi người đều không giống nhau. Trong trường hợp các mô da thịt bị tổn thương nặng, đây có lẽ là phương pháp hiệu quả nhất rồi. Tôi cũng nghĩ thế. Trước đây là do tôi nghĩ sai hướng, cứ mãi nghiên cứu bề mặt của những mảnh thi thể, mà quên mất xương mới là bản chất chân thực nhất. Vẻ ngoài có thể lừa người, nhưng xương cốt thì không. Lần này phải cảm ơn đồng chí Bạch đã cho tôi nguồn cảm hứng này. Cô có thể đến hỗ trợ kỹ thuật cho chúng tôi, thật sự là quá tốt rồi. Pháp y Khâu khách sáo quá. Theo những lớp da thịt cháy xém trên cái đầu đó, bị gạt xuống từng chút một, dù đã bị co rút do nhiệt độ cao, vẫn có thể thấy rõ hướng các đường vân dưới mô thịt. Bạch Nặc vẽ lại hướng vân của từng lớp da thịt ra từng tờ một. Cuối cùng, khi trời sập tối, một trong những cái đầu đã lộ ra hình dạng xương sọ. Bên cạnh Bạch Nặc cũng có thêm 10 mấy tờ phác thảo đủ loại đường vân. Bản vẽ thế nào rồi? Toàn bộ kết cấu cơ và hướng đi của cơ bắp, cũng như mức độ phát triển của xương sọ, tôi đều đã nắm rõ rồi. Đất sét đã lấy về chưa? Lấy về rồi. Lão Lý đã về từ 2 tiếng trước rồi. Thấy cô đang bận nên không dám làm phiền. Đất sét đang ở văn phòng của tôi đi lấy cho cô ngay đây. Hay là để mai đi? Giờ trời cũng tối rồi. Xem tôi này, bận quá nên quên bẵng cả thời gian. Hay là thế này, tôi mời, chúng ta đi ăn thôi. 7 giờ rồi, tiệm cơm nhà nước chắc đóng cửa rồi nhỉ? Pháp y Khâu khách sáo quá, mọi người đều đã mệt cả ngày rồi. Pháp y Khâu cũng nên tan làm nghỉ ngơi sớm đi. Chuyện ăn uống thì không cần lo cho chúng tôi đâu. Đồng nghiệp của tôi chắc đã chuẩn bị xong rồi. Đúng vậy, Pháp y Khâu đừng khách sáo nữa. Mấy thứ này cứ để đây đi.
Với lại tốt nhất là tối nay dặn dò một tiếng. Đừng để bất kỳ ai vào đây dọn dẹp. Cũng đừng động vào, sáng mai tôi sẽ quay lại. Không vấn đề gì, đồng chí Bạch cứ yên tâm. Tôi ra khỏi cửa là sẽ khóa lại ngay. Thế này, tôi bảo lão Lý lái xe đưa hai vị đến nhà khách công an ở bên cạnh. Bên đó chắc đã đặt phòng xong rồi. Không phiền nữa đâu, đồng nghiệp của tôi chắc đến đón rồi. Bạch Nặc và Lưu Á Nam đi ra khỏi tòa nhà phân cục. Liền nhìn thấy Phương Mãnh đang đợi ở cổng. An Ngọc vội vàng đi tới. Đợi lâu rồi phải không? Không lâu đâu, bọn anh cũng vừa mới tới thôi. Đói rồi phải không? Anh mượn bếp của nhà khách công an để đón em. Cơm nước đã làm xong từ trước rồi. Giờ đang được hâm nóng trên bếp. Về là có thể ăn ngay. An Vận và Lưu Á Nam lẳng lặng đi phía sau. Trên mặt hai người đồng thời lộ ra một vẻ kinh ngạc xen lẫn ngơ ngác. An Vận, ông có thấy đồng chí Phương Mãnh hơi là lạ không? Phải không, đúng không? Ông cũng phát hiện ra rồi à? Mê mơm, quá là kỳ lạ luôn. Hồi nhỏ hai người họ cũng thế này à? Đồng chí Phương Mãnh hình như chỉ lớn hơn Nặc Nặc có 2 tuổi thôi nhỉ? Sao cảm giác anh ấy coi em gái như con gái mà cưng chiều vậy? Đây là cái cốt truyện tình cha con gì vậy? Cái quái gì cơ? Tình cha gì mà tình cha? Sao lại lôi tình cha vào đây? Đó rõ ràng là thằng nhóc Phương Mãnh dạ tâm bừng bừng. Ủ mưu đã lâu, ý đồ xấu xa, hèn hạ vô liêm sỉ, mặt dày vô đối. An Vận bỗng nhiên nhớ tới lúc trước Phương Mãnh từng tuyên bố trước mặt mình những lời hùng hồn đó. Hi hi hi. Tác động vật lý gia đình à? Đồng chí Lưu, ông đánh biểu ca rồi thì không được đánh hai đứa tôi đâu nhé. Đúng. Hai người các ông còn là người không đây? Tôi nói tôi không cố ý, các ông có tin không? Tin á, tôi thấy các ông chẳng tin đâu. Biểu ca, anh chảy xì dầu mũi kìa. Mẹ ơi, tôi thật sự không cố ý mà. Anh hai, anh nói xem sau này hai người họ kết hôn có náo nhiệt lắm không? Anh nghĩ là có đấy. Sau này đợi chúng ta về thủ đô, anh nhất định sẽ lôi An lão ngũ về làm hàng xóm với mình. Em nhớ trong cuộc hồi môn của dì Uất Hương có một căn tứ hợp viện, đã được dì ấy chia cho anh An Vận rồi. Dưới tên chú Nhất cũng có một cái sân, nằm ngay sát vách căn tứ hợp viện đó luôn. Đúng rồi, đợi chúng ta về sẽ chuyển sang tên em. Sau này hai chúng ta sẽ ở đó, để An lão ngũ ở sát vách chúng ta thì tốt. Hay là cứu anh ta một chút đi, trông cũng tội nghiệp thật. Không cần đâu, biểu ca của em đang tận hưởng đấy. Anh ta bị bệnh gì à? Chắc vậy, thằng nhóc này từ nhỏ đã không bình thường rồi. Hai người đúng là không phải con người mà. Nói nhỏ thôi, xì xầm là tôi nghe thấy hết đấy. Cuối cùng sau 10 phút, 4 người đã ngồi gọn trong chiếc xe jeep. Trong bầu không khí im lặng đầy gượng gạo, xe chạy về hướng nhà khách công an. Này hai người, ngại quá đồng chí. Đồng nghiệp của tôi gặp chút sự cố nên bị chảy xì dầu mũi. Họ đang vội đi cầm xì dầu. Hóa ra là các vị à. Vừa nãy làm tôi giật cả mình. Đây là thẻ công tác của hai đồng nghiệp khác của tôi và giấy giới thiệu. Phiền đồng chí đăng ký giúp. Được. Không vấn đề gì. Phương Mãnh lấy chìa khóa từ nhân viên phục vụ, rồi dẫn Bạch Nặc lên tầng 2. Tôi xuống lầu lấy cơm mang lên cho em. Cuối hành lang là phòng nước và nhà vệ sinh. Em ngồi nghỉ một lát đi. Được. Ký chủ, cái anh cao to kia không lẽ có hội chứng cuồng con gái à? Sao tôi cứ cảm thấy anh ta đang cưng chiều cô như con gái rượu vậy? Cái gì mà hội chứng cuồng con gái? Ngươi biết nói chuyện không hả? Người ta rõ ràng là kiểu bạn trai hệ 33 trong sách viết mà. Quyển nào thì tôi quên rồi.